Bọn rác rưởi này súng đạn của tụi mày bắn tao chỉ là mũi thôi, không có tác dụng đâu. Cậu vẫn ổn chứ? Bọn nó kéo đến đông quá rồi này. Tụi mày mau đầu hàng đi chứ còn đợi chờ gì ở đây nữa hả? Chúng ta mau lên điểm cao trên đó để đáp trả lại đi, ở dưới này bất lợi đó. Con mẹ tôi bị đánh lén rồi. Đã nói rồi đầu hàng đi chứ cố chạy làm cái gì? Tôi không sao, bọn nó chỉ là mũi thôi. Vậy thì chúng ta hai người gộp sức phang lại bọn nó đi nào. Các bạn hãy nhấn like và đăng ký trong 3 giây để xem hai anh bạn CPKman và Kamezaman có đánh bại được đám CTV đi không nhé. Mà khoan, các bạn muốn hai người bạn này chiến thắng hãy bình luận số 4 để xem cái kết ra sao nhé.